Đây là chiếc bánh Oreo, chiếc bánh quy kẹp kem mà chắc chắn ai trong chúng ta cũng đã từng cầm trên tay, xoay xoay, liếm kem rồi chấm vào cốc sữa mát lạnh. Quảng cáo này ngày xưa rất nổi tiếng. Nhưng hãy giữ bình tĩnh một chút, vì mình sắp tiết lộ một bí mật mà có lẽ không phải ai cũng biết. Oreo, thứ bánh mà bạn nghĩ là chính gốc ấy, hóa ra lại từng bị cả thế giới réo tên là hàng nhái. Hãy trở về nước Mỹ đầu thế kỷ 20. Thời đó công nghiệp đang bùng nổ, xe hơi chạy đầy đường, máy bay bắt đầu cất cánh và ngành thực phẩm thì đua nhau sáng tạo ra những món ăn vặt khiến dân tình phải phát cuồng. Năm 1908, một công ty đã tung ra một phát minh làm thay đổi lịch sử ngành bánh kẹo. Hydroix, chiếc bánh quy kẹp kem đầu tiên trên thế giới. Nó có hai lớp bánh quy sô-cô-la giòn tan, kẹp giữa một lớp kem vani mịn như là nhung, ngọt ngào, và trên bề mặt bánh là những hoa văn xinh tươi, tinh xảo, trông như một tác phẩm nghệ thuật tí hon. Người Mỹ thời đó đã mê mẩn Hydroix. Cái tên Hydroix nghe rất lạ. Nó được lấy cảm hứng từ hai nguyên tố hóa học là hydro và oxy, những thành phần tạo nên nước, để nhấn mạnh sự tinh khiết, sạch sẽ và chất lượng đỉnh cao. Và quả thật, Hydroix đã nhanh chóng trở thành ông hoàng ở trên kệ hàng, được yêu thích bởi cả trẻ con lẫn người lớn. Nhưng rồi, năm 1912, có một công ty tên là Nabisco đã tung ra một loại bánh quy kẹp kem mới toanh, có tên gọi là Oreo. Và trời đất, nếu bạn nhìn vào Oreo thời đó, bạn sẽ phải dụi mắt vì nó giống Hydroix đến mức đáng ngờ. Hai lớp bánh sô-cô-la cũng kẹp kem vani, hoa văn trên bánh thì cũng na ná, giống như những người anh em sinh đôi. Dân tình xôn xao, báo chí thì ném đá không thương tiếc, gọi Oreo là hàng nhái trắng trợn, là bản sao rẻ tiền của Hydroix. Công ty của Hydroix thì lập tức sôi máu, réo tên công ty Nabisco, công ty của Oreo khắp nơi. Tố họ ăn cắp ý tưởng không chút xấu hổ, họ gọi Oreo là kẻ mạo danh, thậm chí còn lôi cả giới truyền thông vào cuộc để công kích đối thủ. Cuộc chiến giữa Hydroix và Oreo như trận chiến giữa Coca-Cola và Pepsi. Vậy tại sao Oreo bị gọi là hàng nhái? Rất đơn giản, bởi vì Hydroix ra đời trước 4 năm và Oreo dường như mượn gần như toàn bộ thiết kế, công thức và ý tưởng từ đối thủ. Nhưng khoan, đừng vội nghĩ là cha đẻ của Oreo chỉ biết đi copy. Họ còn có những nước cờ cực kỳ thông minh và câu chuyện của Oreo chỉ mới bắt đầu. Hãy cùng xem họ đã lội ngược dòng ngoạn mục như thế nào. Khi Oreo ra mắt vào năm 1912, nó không được chào đón bằng những tràng pháo tay. Hydroix đã chiếm trọn trái tim của người tiêu dùng và cái mác hàng nhái khiến Oreo bị nghi ngờ về chất lượng. Công ty mẹ của Oreo, dù là một gã khổng lồ trong ngành thực phẩm với hàng loạt sản phẩm ăn khách, cũng phải cắn răng chịu lỗ trong nhiều năm để giữ Oreo trên kệ hàng. Họ biết rằng để đánh bại Hydroix, họ không chỉ cần một chiếc bánh ngon mà cần phải tạo ra một trải nghiệm khác biệt, một thứ gì đó khiến người tiêu dùng không thể cưỡng lại và không thể quên. Thay vì chỉ khoe rằng bánh của họ ngon, họ biến việc ăn Oreo trở thành một nghi thức văn hóa mà ai cũng muốn thử. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao mình lại thích xoay bánh Oreo, liếm lớp kem rồi chấm vào cốc sữa? Nó không phải là một điều ngẫu nhiên. Nabisco, công ty của Oreo, đã khéo léo tạo ra một cách ăn bánh độc đáo, khiến việc thưởng thức Oreo trở thành một trò chơi vui vẻ, gần gũi với cả trẻ em lẫn người lớn. Các quảng cáo của họ tràn ngập hình ảnh cả một gia đình quây quần ở trên bàn ăn, trẻ con cười khúc khích khi mà liếm kem, hay là những cặp đôi chia sẻ Oreo trong những khoảnh khắc lãng mạn. Họ biến Oreo trở thành biểu tượng của niềm vui, sự kết nối và tuổi thơ. Hãy nghĩ mà xem, khi bạn ăn Oreo, bạn không chỉ ăn một chiếc bánh, mà bạn đang chơi với nó, xoay bánh, liếm kem, chấm sữa. Đó chính là cái nghi thức này, nghi thức đã ăn sâu vào tâm trí của rất nhiều người. Và Oreo không chỉ bán bánh, họ bán cả cảm xúc. Các chiến dịch quảng cáo của họ nhấn mạnh vào những khoảnh khắc giản dị nhưng đầy ý nghĩa. Một đứa trẻ con chia sẻ Oreo với bố, một nhóm bạn cười đùa khi thử chấm sữa theo cách mới. Điều này khiến Oreo không chỉ là một sản phẩm mà còn là một phần của ký ức tuổi thơ. Trong khi đó, Hydroix lại mắc sai lầm chết người. Cái tên Hydroix nghe cứ như là thuốc tẩy rửa bồn cầu hoặc là hóa chất công nghiệp, chứ không phải là một món ăn vặt ngon lành. Công ty chủ thì lại không đầu tư mạnh vào quảng cáo, cứ nghĩ rằng bánh ngon rồi người ta sẽ tự mua. Sai lầm to. Người tiêu dùng không chỉ mua bánh vì nó ngon mà còn vì cảm xúc và vì câu chuyện mà thương hiệu kể ra. Oreo hiểu điều đó và họ đã tận dụng triệt để. Vào những năm 1950, Oreo chơi một nước cờ mà lúc đó ai cũng nghĩ là điên rồ, tăng giá bánh. Trong khi Hydroix giữ giá thấp để cạnh tranh, Oreo đẩy giá lên cao hơn, định vị nó như một sản phẩm cao cấp.
Nghe hơi ngược đời nhưng mà chiến lược này thì lại cực kỳ hiệu quả. Người tiêu dùng bắt đầu suy nghĩ bánh này đắt hơn chắc là xịn và ngon hơn. Dù công thức của Oreo không khác Heroic là bao, nhưng mà cái mác cao cấp đã khiến nó trở nên hấp dẫn trong mắt của khách hàng. Trong khi đó Heroic bây giờ bị xem là loại bánh rẻ tiền và dần mất đi sức hút. Oreo còn chơi lớn khi hợp tác cùng các thương hiệu đình đám, hay thậm chí là mời cả Lady Gaga để ra mắt Chromatica Oreo với màu sắc rực rỡ như album nhạc của cô này. Mỗi lần ra mắt sản phẩm mới, Oreo lại tạo ra một cơn sốt khiến người tiêu dùng không thể cưỡng lại. Trong khi đó, Heroic cứ ì ạch, không đổi mới gì nhiều. Sau rất nhiều lần đổi chủ thì họ đã cố đổi tên thành một thương hiệu khác để nghe hấp dẫn hơn, nhưng thất bại thảm hại. Đến năm 2003, Heroic chính thức biến mất khỏi kệ hàng, để lại Oreo đơn thương độc mã. Cứ ngỡ câu chuyện đã khép lại, nhưng không, năm 2015, một công ty đã quyết định hồi sinh Heroic với tâm thế phục thù mãnh liệt. Họ hợp tác với Amazon để phân phối và tung ra chiến dịch công kích Oreo dữ dội. Họ gọi Oreo là hàng nhái và nhấn mạnh rằng Heroic dùng đường mía thật thay vì siro ngô như là Oreo, và nguyên liệu của Heroic thì sạch hơn so với Oreo. Và có lẽ chính bởi những câu chuyện như vậy thì mình mới biết được và làm video này. Họ còn tận dụng làn sóng hàng Mỹ nội địa khi mà công ty mẹ của Oreo đã dịch chuyển một phần sản xuất sang Mexico. Kết quả thì sao? Doanh thu của Heroic tăng vọt, nhưng là tăng so với chính họ ở thời điểm chạm đáy, chứ không là gì so với Oreo. Ngày hôm nay, Oreo không chỉ là một chiếc bánh mà là một huyền thoại văn hóa. Với hơn 40 tỷ chiếc bánh được sản xuất mỗi năm và doanh thu hơn 3 tỷ đô, Oreo có mặt ở hơn 100 quốc gia, bán ra 92 triệu chiếc bánh mỗi ngày. Họ thành công vì biết cách thích nghi với từng thị trường. Ở Ấn Độ, Oreo giảm độ ngọt để hợp khẩu vị người dân. Ở Trung Quốc, họ quảng bá việc chấm bánh với sữa, một thói quen xa lạ với văn hóa Trung Quốc, nhưng dần trở thành xu hướng nhờ những chiến dịch quảng cáo thông minh. Ở Nhật, họ ra mắt Oreo trà xanh, matcha, hoa anh đào, khiến nhiều người mê mệt. Oreo cũng nổi tiếng với những chiến dịch quảng cáo rất sáng tạo. Năm 2013, trong lúc Super Bowl bị mất điện, đây là một sự kiện thể thao khổng lồ tại nước Mỹ, họ đã đăng một dòng tweet hiểu đơn giản là một status đơn giản: bạn vẫn có thể chấm bánh trong buổi tối. Bài đăng này trở thành huyền thoại, được dạy trong các trường marketing như một ví dụ kinh điển về quảng cáo thời gian thực. Oreo đúng là không chỉ bán bánh, họ bán cả cảm xúc, bán cả phong cách và bán cả trải nghiệm. Họ còn biết tận dụng mạng xã hội để giữ sức nóng. Từ những video dạy cách ăn Oreo ngầu nhất, ngon nhất, đến những thử thách, ví dụ ăn 10 chiếc Oreo trong một quãng thời gian nào đó. Oreo luôn biết cách khiến mình trở thành tâm điểm. Thậm chí họ còn ra mắt những sản phẩm phiên bản giới hạn như là Oreo Pokemon hay là Oreo Star Wars, khiến cả fan bánh lẫn fan phim phải phát cuồng. Vậy giữa Oreo và Heroic, cái nào ngon hơn? Đây là câu hỏi mà những chuyên gia ẩm thực đã tranh cãi nhau cả hàng thập kỷ. Và hãy nghe xem họ nói gì. Về Oreo, họ đánh giá loại bánh này có vị sô-cô-la nhẹ, hơi đắng, kem ngọt gắt hơn. Bánh dễ vỡ vụn, hợp với những ai thích vị ngọt đậm và trải nghiệm chấm sữa, bởi vì chấm thì bánh không bị vỡ tung như vậy nữa. Heroic thì vị sô-cô-la đậm đà, kem ít ngọt và giòn hơn. Nhiều người khen Heroic có lớp kem mịn và cân bằng hơn với vị cacao rõ rệt. Nhưng trong một bài kiểm tra với 10 thương hiệu bánh quy đã được thực hiện ở nước Mỹ, cả Oreo và Heroic đều không lọt vào top đầu. Và sau đây là một số sự thật kỷ lục về loại bánh này. Cái tên Oreo nghĩa là gì? Không ai biết chính xác nó từ đâu ra. Có thể Oreo trong tiếng Hy Lạp nghĩa là đẹp, là ngon, hoặc O trong tiếng Pháp là vàng, vì bao bì đầu tiên của Oreo màu vàng. Về số lượng hương vị thì Oreo có hơn 50 hương vị: trà xanh, dâu, thịt sông khói, wasabi, bí ngô. Bạn có dám thử hết hay không? Về kỷ lục, một người đã ăn 22 chiếc bánh Oreo trong 30 giây, lập kỷ lục thế giới vào năm 2018. Nhưng bạn không nên thử như vậy. Oreo cũng biến mình trở thành một biểu tượng văn hóa. Nó xuất hiện trong hơn 1.000 bài hát, phim và show truyền hình. Họ còn có ngày Oreo ở nước Mỹ, đó là ngày 6 tháng 3. Oreo cũng đã lên trạm vũ trụ. Năm 1998, NASA đã gửi Oreo lên trạm vũ trụ cho phi hành gia ăn. Bánh ngoài không gian, đó thực sự là một ý tưởng điên rồ. Vậy là, từ một chiếc bánh bị réo tên, bị coi là hàng nhái, Oreo đã lội ngược dòng ngoạn mục để trở thành vua bánh quy kẹp kem. Nhờ marketing thiên tài, đổi mới không ngừng và khả năng chinh phục trái tim người tiêu dùng toàn cầu, Oreo không chỉ là một món ăn vặt mà là cả một biểu tượng văn hóa, một ký ức tuổi thơ, một câu chuyện đầy cảm hứng.
Trong khi Hydro X bản gốc vẫn đang cố gắng phục thù, Oreo đã giữ vững ngôi vương với doanh thu khủng và sự hiện diện khắp thế giới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.